Một lần nữa, chúng tôi luật sư Nguyễn Lê Thiên Trang xin kính chào quý vị trở lại trong phần 2 chương trình luật pháp phổ thông cùng với chúng tôi luật sư Thiên Trang, luật sư Kevin Phạm Quang Huy và ông giáo sư Richard Carlson. Welcome back, Professor Carlson. Thank you. In the context of an employer requiring an employee to sign a covenant not to compete, yes. How is that enforceable, and can you elaborate a little bit on what is a covenant not to compete? Many employers are now asking employees to sign a contract that says that when the employment ends, the employee won't work for any competing firm and won't establish their own competing business for some period like 3 years. The law in this area is very complicated. It's also changing. For a long time, Texas courts didn't much like covenants not to compete. That's changing now. We have a Texas Supreme Court that seems very favorable toward covenants not to compete. Still, there are some important limits. The agreement must not be designed just to stifle competition. It has to be designed to serve some legitimate business purposes, such as to save or protect the employer's trade secrets. Kính thưa quý vị, khi được hỏi là đôi khi chúng ta đi làm và người chủ họ muốn những người nhân viên phải ký một cái hợp đồng để bảo rằng nếu mà sau khi quý vị nếu mà nghỉ làm tại chỗ này thì quý vị không được ra để mà cạnh tranh làm cùng một cái business chung với người chủ cũ. Ông giáo sư Carlson có bảo rằng thật ra đây là một vấn đề mà tòa tối cao pháp viện của Hoa Kỳ có thiên vị về vấn đề này và đồng ý miễn sao cái lời hứa này, cái thỏa thuận này nhằm mục đích cho những cái lý do kinh doanh chính đáng, chẳng hạn như là không có được chia sẻ ra những cái bí quyết về kinh doanh, những cái recipe, những cái trade secret của công ty đó, chứ không phải là để mục đích là ràng buộc hay là bắt một người nào đó không có quyền làm việc. But I still wonder sometimes for professional services such as doctors, lawyers, it's about personal relationship, and clients want that lawyer, not that law firm. And if you ask that lawyer not to compete for 3 years, would you restrain that lawyer from employment, and also you restrain the public from benefiting of that lawyer service? Yes, especially with respect to professionals. If we're just talking about personal relationships, the courts are much less likely to enforce a covenant not to compete. On the other hand, if, for example, the employer has hired a salesperson and has paid for this employee to entertain customers and clients and get to know other companies and spent a lot of money and invested in those relations, the courts are much more likely to be sympathetic to the employer. Does this context work in the realm of an independent contractor? Independent contractor. If it's truly an independent contractor, the reasons why courts enforce covenants not to compete at all are much less likely to apply. It's hard to imagine a situation in which someone who is truly an independent contractor could validly sign a covenant not to compete with this important qualification. Even an independent contractor can't steal a client's trade secrets. That's true, because it still belongs to the employer. Yes. Đôi khi quý vị đi làm và mình có một cái hợp đồng, nó không phải là người nhân viên, nó gọi là employee, mà mình chỉ là một người independent contractor thôi. Thì cái vấn đề mà cái hợp đồng giao kèo là sau khi không còn làm việc cho người employer này nữa, người independent contractor đó cũng không có quyền được cạnh tranh với cùng một cái kinh doanh hoặc là một cái trade secret của cái người chủ mà mình đã làm. You mentioned about independent contractor, but sometimes people also heard of the word employees. How do you distinguish between the two, and what are the differences? There's no very clear line between employees and independent contractors, and a lot of employers have tried to take advantage of this. They'll want their workers to be independent contractors so that they can avoid all of the employment regulations and all the taxes associated with employment. But in the end, it's not just what the employer says it is. It's a question of whether the worker really does work independently of employer supervision. You can think of an independent contractor as someone who has an independent business and is not just the servant of the employer. Thưa quý vị, lúc mà mình nói về vấn đề employee là một người nhân viên của mình với một người independent contractor, hai cái đó khác hẳn quý vị. Nhưng mà theo nhiều những employer, những chủ nhân mà họ set up một cái business ấy, họ sẽ mướn những người nhân viên, họ sẽ đặt tên ra cái người đó là chỉ là independent contractor thôi. Rồi quý vị phải rất là cẩn thận, bởi vì employee hay contractor đó nó rất là khác biệt. Người nhân viên của mình là người mà mình
quyết định là làm giờ giấc như thế nào, làm công việc như thế nào, thì cái đó là mình gọi là employee. Contractor cũng như ông Carlson nói là mình coi như là cái người đó là có một cái business riêng, họ làm theo giờ giấc của họ, họ làm sử dụng cái dụng cụ của họ thì thật sự mới là independent contractor. Nhưng mà ngược lại những người chủ đó họ mướn nhân viên nhưng mà họ đặt tên cái đó là contractor. Quý vị nên cẩn thận, bởi vì quý vị đang có thể nguy hiểm trong vấn đề là trốn thuế là một, hay là làm trái luật về vấn đề luật lao động là hai. Và cái đó không những là người nhân viên sai mà người chủ cũng sai nữa thưa quý vị. Nhiều khi chúng ta làm người chủ muốn vấn đề thuế má cho nó khỏe, nó đơn giản đó, thì quý vị lại cứ đặt tên người đó là người independent contractor trong lúc người đó thực sự là một người employee. Thành ra Thiên Trang cũng nhân cơ hội này nhắc quý vị employer, những người chủ hãng, những cái cơ sở thương mại, trước khi mà chúng ta mướn và quyết định về vấn đề thuế má, quý vị nên cố vấn với một người luật sư về vấn đề luật lao động. Và trước khi chúng ta nói thêm thì Thiên Trang xin được mời quý vị khán thính giả trên đường dây đầu tiên. Hello, chúng tôi xin nghe ạ. Dạ, xin chào luật sư Thiên Trang và Kevin, xin chào ạ. Dạ vâng. Dạ, em có 3 câu hỏi. Dạ, xin mời anh. Hai luật sư giải thích giùm, tôi không biết thư kiện ai, tôi đi làm 8 ngày, không có biết cái thời gian để liên hệ. Dạ, câu hỏi của anh là gì ạ? Câu thứ nhất là khi mà công nhân mà bị làm trong hãng mà bị tai nạn đó, mà cái hãng nó gửi đi bác sĩ, rồi sau đó bác sĩ nó cho mình đi khám rồi đi lại tái khám, mà trong vòng 1 tháng như vậy, một ngày có đi 3 lần, có khi 4 lần. Mà bây giờ mình đi khám bác sĩ như vậy là không có trả lương mình. Khi mình bị trong hãng chứ không phải đâu. Câu hỏi số 2 là gì ạ? Thì có ai, cái bạn bè thì có làm chứng là mình bị hãng. Câu thứ hai á, cái ví dụ mình đi 1 năm mình có 2 tuần vacation, mà thứ hai mình đi nghỉ ngày, rồi sau đó rồi mình đi làm ngày thứ 3 mình làm overtime, rồi đến ngày thứ 6 thì có overtime 8 tiếng, thì lấy 8 tiếng nó đắp vô chưa đủ 40 tiếng, rồi cộng thêm 8 tiếng của vacation là 48, nó không có trả overtime. Là thứ ba là khi mà manager mà cãi với công nhân á, mà công nhân làm đúng, công nhân làm chứng, công nhân đúng á, nó cãi không lợi, nó đuổi cho công nhân về 3 ngày và cảnh cáo. Nếu mà manager nó sai vậy á, sao chủ không đuổi? Cho nên công nhân không biết thư kiện ai, mà cái thư kiện không thấy giá bao nhiêu, và cái hãng gần ngày còn cắt benefit, chẳng hạn như bảo hiểm, tất cả những cái gì nó cũng kèm cắt bớt hết. Dạ vâng. Nhưng hãng á, thì họp lúc cái tháng này tháng tới lúc nào cũng có lời hết, mà hãng này xây qua hãng mới, máy cũ đậu qua máy mới mà không có lên lương. Rồi Thiên Trang xin phép sẽ cắt đường like của anh và để Trang dịch lại cho ông giáo sư để ông ta trả lời cho anh ha. We have a viewers who called in and say that he worked in this company and he was injured at work. The employer sent him to the doctor for a month and he has to go to the doctor 3 times a day. But the employer did not pay him for that whole month. What can he do? That's question number 1. Question number 2. There's 3 questions and we tend and then let's just answer the first question. Let's start with the first one. Well, if the employee is not at work, sadly, the employer doesn't have a duty to pay an employee if the employee isn't working, even if it's not really the employee's fault, even if it was a work-related accident. But it sounds like this employee might be entitled to workers' compensation. And so the remedy is to file a claim for disability pay with the workers' compensation insurer. Thưa trả lời cho câu hỏi đầu tiên đó thì ông Professor Carlson nói đó là rất là tiếc nếu mà quý vị không đi làm, nhất là mình làm theo cái trường hợp gọi là wages á, thì nếu quý vị không đi làm thì quý vị sẽ không được trả lương. Nhưng mà trong trường hợp của ông này đó thì nếu mà ông bị bệnh trở sở làm thì ông có thể xin nó gọi là cái workers compensation. Thì tôi nghĩ cho trường hợp của bác đó, bác nên ngồi xuống với một người luật sư chuyên về vấn đề workers comp để hỏi cái câu hỏi này về đề tài này, thì người ta có thể vô sâu hơn về vấn đề cái quyền lợi trong workers comp. And the second question is that he is entitled to 2 week vacation per year. So on Monday he take 1 day off as a vacation.
on Tuesday he worked 8 hours and then he worked extra 8 hours as an overtime. The employer did not pay him as overtime but count that 8 hours as regular time on the Monday. Can the employer do that, and what is his remedies? Well, as far as federal law is concerned, we only look at the hours actually worked. The employer doesn't have to count vacation time as toward the overtime hours. Thưa quý vị, cho như cái câu hỏi đầu thứ hai của bác đó là cái người chủ không có cần phải trả cho, không có tính cái giờ vacation lúc mà họ tính cái giờ overtime, nhưng mà để cho rõ ràng trong cái hồ sơ của bác đó, thì bác nên ngồi xuống với người luật sư để tính ra cái giờ mà bác đi làm. Tại theo luật lệ về vấn đề overtime đó là người chủ hãng phải trả mình overtime nếu mà thật sự mình có làm quá cái thời gian 40 tiếng trong một tuần. Since we mentioned about overtime, if the employer make the employee work overtime, extra hours, more work without paying, what are the remedies for the employees? Well, first of all, our wage and hour law divides people into two classes. We have exempt employees who frequently work for a salary or a commission, and the employer doesn't even have to keep track of their hours. We have non-exempt employees who are hourly rated or their hours really do count. If the employee is entitled to overtime pay under federal law, the appropriate agency to go to would be the Department of Labor. Thưa quý vị, nếu mà quý vị có thắc mắc về vấn đề overtime đó, thì quý vị nên liên lạc với một cái cơ quan nó gọi là Department of Labor để khiếu nại coi là chủ của mình có nên phải trả mình cái tiền overtime hay không. Trong cái luật lao động nó có luật lệ chia ra hai loại nhân viên, một người nó gọi là exempt, một loại nó gọi là non-exempt. Là exempt đó là những cái người nhân viên mà không có cái luật nó không áp dụng về vấn đề overtime, cũng như là quý vị làm salary là một luật sư làm cho một cái hãng, nhiều luật sư làm có thể 70 tiếng, 80 tiếng cho một văn phòng luật sư nguyên một tuần mà sẽ không được tính overtime. Còn những nhân viên làm theo giờ thì cái luật lệ overtime sẽ áp dụng. Talking about the working environment, sometimes people want to spend 5 minutes on the phone, check it on their family and children. Some employer not allow them do so. Can they actually do that? And do the employee have the right to take a break for a smoke or some coffee or some conversation? Yes. In Texas, there's no right to time off for a break. There's no right to a lunch period. The employer has to pay you, of course, for your work. But Texas is different from some other states where you would have that right. Not in Texas. And employers can control your access to the internet. They can say that you're not allowed to use your cell phone or to text your friends and family while you're at work. Rất là không may thưa quý vị, tại tiểu bang Texas thì khi quý vị đi làm đó, người chủ có quyền control cái hoạt động của quý vị. Có nghĩa là họ có thể có quyền không cho quý vị nói chuyện điện thoại, không cho quý vị texting, không cho quý vị check email. Can they actually read your emails? It depends on where the emails are. If you're using a workplace computer that your employer provided, if it's connected with your employer's server so that the employer is only checking its own computer system, the general rule appears to be that the employer is authorized to check whatever is on that system. Okay, but sometimes the employer can have access to the employee's email. What if the employer happens to see his personal email using, let's say, Gmail or Yahoo, and it's completely, personal emails? Can the employer actually read it? Well, if it came in on the employer's computer system, the risk is that it's stored there. But if the employer had to access some outside computer system to get to the email, then the answer is no. First, how would the employer access some other computer system? If the employer did that surreptitiously, I'm familiar at least with one case in which the employer actually stole the employee's password so he could look at the employee's email. That would be illegal. If it's on the employer's computer and saved there, the employer probably can look at it. Now, most employers, as a matter of good practice, warn employees before they do this. Thưa quý vị, khi Thiên Trang hỏi ông giáo sư Carlson rằng người chủ có quyền đọc email của mình tại sở làm hay không,
ông giáo sư bảo rằng nếu quý vị dùng cái email của sở làm và cái email đó là cho cái mục đích đi làm thì người chủ có quyền đọc cái email đó. Nhưng nếu mà quý vị tình cờ mà dùng cái website ra để mở, ví dụ như Gmail hoặc là Yahoo đó, thì người chủ thông thường không có quyền đọc những cái email riêng tư đó. Và có một cái trường hợp là ông kể là người chủ thực sự ăn cắp cái password của người email này để mà đọc cái email riêng tư của người ta, và điều đó là bất hợp pháp. But still, if the employer don't feel comfortable with that employee, spend too much time on his personal email, then he can always fire that employee for any reason. He could. Thật sự đó quý vị, cho những người nhân viên thì mình lúc mà mình đi làm mình nên tránh cái vấn đề mà email hay text hay dùng những cái dụng cụ của hãng của mình để làm những cái gì mà nó gọi là riêng tư. Bởi vì luật lệ dĩ nhiên nó bảo vệ cho quý vị một phần nào, nhưng phần đông đó quý vị, nếu mà quý vị sử dụng những cái máy móc của chủ hãng này đó của mình á, thì họ có quyền sẽ đọc. So regard to employees, they need to be a little bit more cautious. That's a good practice to not spend too much time, personal time, using employers' resources. It's a very good idea to assume that what you do while you're at work is going to be watched. Okay. If you want to do personal browsing on the internet, send personal messages, and it's important to you that no one should be able to see that. You should do it at home. And with technology, what you spend using the boss computer or the employee's computer, where you go on these websites, it could be retrievable. It could be. With regard to what sites you visited, correct? Yes, it could. And also, when we talk about privacy at work, can the employer search your desk as an employee? Employers have some rights to search an employee's desk. It's again a complicated question. If the employee has some expectation of privacy, for example, it's your desk that is assigned just to you, your office assigned just to you, the employer has to have some legitimate reason to search. For example, he needs to get a file and you happen not to be there. But if the employer is just prying, if he's looking because he likes to spy on people, it might be that the employer is invading your personal right of privacy. Thưa quý vị, Thiên Trang hỏi ông giáo sư Carlson rằng người chủ của mình có quyền lục cái học bàn của mình tại sở làm hay không? Thì ông bảo rằng tùy theo mục đích của người chủ khi mà lục cái học bàn đó để làm gì. Chẳng hạn như là nếu mà ông ta đi kiếm một cái hồ sơ nào đó, chẳng hạn một con dấu hay là một cái thơ, một cái bill nào đó, tình cờ mở ra mà quý vị không có ở đó thì cái đó là lý do để không có sao. Nhưng nếu mà ông chủ này tò mò và muốn theo dõi tình hình đời sống riêng tư của quý vị, hoặc là bất cứ một cái lý do gì khác giống như là xăm soi soi mói vào đời sống của mình, thì cái đó bất hợp pháp. I have a fact scenario. If there is a company, manufacturing company, with employees which are mostly assembly welders and such, there's a manager or foreman or supervisor, and there's dispute among the employees or dispute with the managers, and the employee felt like the result of the dispute was not fair. What should they do, or what are their rights? Well, first of all, employees can always act in concert the way unions do. And if you engage in concerted activity, for example, a strike is classic concerted activity, complaining as a group, circulating a petition, working together as a group is protected conduct, and the employer can't fire you for that. Of course, the employer doesn't have to agree with you either. Okay. Thưa quý vị, cho một cái ví dụ là nhiều người làm trong những cái hãng mà mình không đồng ý với những cái việc gì của một người foreman hay người supervisor của mình, thì trong trường đó mình có thể làm gì? Thì theo luật lệ liên bang đó, quý vị với những người nhân viên đồng nghiệp của mình có thể họp lại. Cái sự quý vị họp á, nó được bảo vệ, cho nên không có ai đuổi quý vị, bởi vì quý vị họp hợp pháp với nhau, và quý vị lúc mà họp có thể đưa ra những cái petition để khiếu nại với những người cao hơn người manager này, thì cái đó quý vị làm được. Dĩ nhiên cái kết quả mà người chủ hãng có thể nghe và được quý vị thuyết phục hay không là một cái trường hợp khác nữa. And also I have an actual question from viewers that they work for employer number one who sold their business to new employer number two, and they used to have a bonus program. And when the new employer come in and they never mention about that program, and these people get really upset. Do the new employer actually commit to that bonus program? It's hard to say. It's possible that the new employer is bound. It all depends on
whether the promises that were made by the first employer qualify as an enforceable contract. And frequently, a very specific of a bonus that can be determined according to a precise formula, it's a binding contract, and any buyer of the business could be bound by that contract. Thưa quý vị, nhiều khi chúng ta đi làm và công ty của mình có những cái chương trình để mà thưởng chẳng hạn như là dựa vô cái phong cách làm việc của mình hoặc là cái kết quả mua bán của mình trong một tháng hay là trong một năm, thì theo như ông nói, nếu cái contract giữa mình với người chủ cũ là hợp lệ và có thể có giá trị về và pháp lý, thì khi cái business đó bán cho một người chủ mới đó, thông thường người chủ mới cũng phải có bổn phận là thi hành đúng theo cái contract đó. Thiên Trang rất là tiếc là vẫn còn nhiều quý vị đang tiếp tục gọi vào, nhưng vì thời hạn của chương trình đã hết. Thiên Trang xin cảm ơn quý vị đã tham gia và sẽ hẹn gặp lại quý vị trong một lần tới nữa. Professor Carlson, we have more viewers calling, but unfortunately we run out of time. We're very honored to have you here, and I myself very honored to have you as my professor. Would you like to say goodbye to the viewers? Oh, goodbye. It's been my pleasure to be here. Thank you. Dạ vâng, cảm ơn quý vị. Tôi là luật sư Kem Phạm Quang Huy. Xin hẹn lại quý vị trong chương trình kỳ tới. Một lần nữa, Thiên Trang rất cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Luật pháp phổ thông cùng với chúng tôi là luật sư Thiên Trang, luật sư Kevin Phạm, và ngày hôm nay có sự góp mặt rất đặc biệt của ông giáo sư Richard Carlson từ trường South Texas College of Law, bàn luận về luật lao động tại tiểu bang Texas và cũng như nhiều luật liên bang. Thiên Trang cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau.